khi Elon Musk không cần tranh cử nhưng vẫn có thể làm thay đổi cục diện chính trị nước Mỹ. Bởi vì Elon nắm trong tay thuật toán và nền tảng truyền thông. Và bạn hiểu, nước Mỹ có thể sẽ bước vào một trận chiến chưa từng có. Elon Musk không cần bầu cử, nhưng ông có thể làm trôi bàn cờ quyền lực giữa Trump và Đảng Dân Chủ. Cuộc chiến năm 2026 không còn là hai cực, đó là tam giác quyền lực mới, Trump, Musk, Dân Chủ. Và điểm xoay chính là một điều không ai ngờ tới, Đảng Mỹ. Bạn đã sẵn sàng để xem lại tất cả các liên kết chính trị dưới ánh sáng mới chưa? Đây là Young YDM. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Trận chiến không tuân theo luật cũ. Tháng 11 năm 2026, nước Mỹ tiến vào cuộc bầu cử giữa kỳ với một điều chưa từng có. Một thế lực không ra tranh cử tổng thống, không có hệ thống truyền thông nhưng có thể làm trôi cả bàn cờ chính trị. Trong khi Donald Trump tìm cách khôi phục đa số MAGA, Đảng Dân Chủ tận dụng chia sánh phe hữu để giành lại Thượng viện, thì Elon Musk lại chơi theo một luật hoàn toàn khác. Không tranh cử, không phát hiện được biểu thức, nhưng vẫn có thể điều khiển ai thắng, ai thua. Nếu một người không ra tranh cử nhưng vẫn khiến Nhà Trắng phải điều chỉnh chính sách, thì đó vẫn là dân chủ, hay là sự lên ngôi của một nền chính trị hậu thể chế. Bối cảnh chiến lược 2026, tam giác quyền lực mới. Theo The New York Times, tháng 7 năm 2025, cuộc bầu cử giữa kỳ nhiệm kỳ năm 2026 tại Mỹ đang được đánh giá là một trong những kỳ bầu cử bất ổn và khó mong đợi nhất trong hơn 2 thập kỷ. Nhưng sự bất ổn này không chỉ đến từ sự phân cực chính trị, mà từ sự dậy sóng của một thế lực ngoài thể chế, Elon Musk và Đảng nước Mỹ, American Party. Vogue đưa tin, 2026 không còn là cuộc đua giữa các cuộc đua lớn, mà là hình thành của một tam giác quyền lực có thể tái sinh cấu hình cả cấu trúc chính trị nước Mỹ. Trong khi đó, phía Tổng thống đương nhiệm Donald Trump, sau những rạn nứt với Elon Musk và nội bộ Đảng Cộng Hòa, Trump đã đưa vào chiến lược phục hồi đa số tại Hạ viện. Như bước đệm cho chiến tranh tái tranh cử Tổng thống năm 2028, ông tiếp tục phát huy chiến thuật dân túy, tấn công AI và Big Tech, khơi dậy chủ nghĩa bản sắc Mỹ bảo thủ. Chúng ta đang được thoải mái bởi một tầng lớp kỹ trị không ai bầu ra, Trump phát biểu tại Ohio tháng 6 năm 2025, New York Post. Giữa lúc chính phủ có sự chia sẻ phiếu và rút phiếu từ phe bảo thủ, Đảng Dân Chủ đặt mục tiêu tái sử dụng Thượng viện và bảo đảm an toàn cho các bang chiến địa như Pennsylvania, Georgia, Arizona. Họ tận dụng sóng phản xạ kiểm soát AI cực đoan và hướng tới cử tri trẻ, thành thị, trung dung. Theo khảo sát của The Hill tháng 7 năm 2025, tỷ lệ ủng hộ Dân Chủ tăng từ 42% lên 45% nếu Đảng Mỹ xuất hiện, do GOP bị phân tách. Còn Elon Musk không tranh cử, không thiết lập được Tổng thống dịch tranh cử. Nhưng Elon Musk lại tạo ra cả hai thứ phải điều chỉnh chiến lược. Tháng 7 năm 2025, ông tuyên bố thành lập Đảng Mỹ, một quyền trung lập về văn hóa nhưng cực kỳ rõ ràng về tôn giáo chỉ, tự do công nghệ, tự do ngôn luận và tự do tài chính. Tôi không cần Nhà Trắng, tôi cần một hệ thống minh bạch, nơi AI không được thư giãn vì lợi ích chính trị. Elon Musk phát biểu tại hội nghị XAI Bloomberg 2025. Dù mới thành lập, American Party dự kiến có 2 đến 3 ghế trong Hạ viện và 8 đến 10 ghế trong Thượng viện, đủ để trở thành quyền lực đòn bẩy trong Quốc hội. Liệu một vùng không có các ràng buộc, được dẫn dắt bởi người giàu có nhất thế giới và kiểm soát hệ thần kinh công nghệ quốc gia, có thể thay đổi luật chơi chính trị tại Mỹ? Định danh thế lực mới, Elon Musk và Đảng nước Mỹ. Ngày 5 tháng 7 năm 2025, tam giác quyền lực mới của nước Mỹ chính thức đón chào sự khởi đầu đầy bất ngờ của một nhân vật mới. Tỷ phú Elon Musk chính thức tuyên bố thành lập đảng chính trị mang tên American Party, Đảng nước Mỹ hay Đảng Mỹ. Đây không phải là một đơn vị PR dự án hay một phong trào ảo, mà là một cấu trúc chính trị thực sự, có 3 kế hoạch chiến lược và có chiến lược mang tầm quốc gia. Đảng của Elon Musk ra đời từ sự bất đồng sâu sắc. Theo Reuters, trong một phát ngôn gây chấn động, Musk công khai chỉ trích đạo luật One Big Beautiful Bill, đề xuất kinh tế mang tính thương hiệu Trump,
là một hình thức kiểm soát tài chính núp bóng bảo doanh nghiệp. Đây là thời điểm đánh dấu cuộc chiến công khai giữa hai người từng được xem là liên minh chiến lược giữa quyền lực và công nghệ. Khác với các hệ thống truyền bá thứ ba từng thất bại, American Party không bắt đầu bằng một cuộc đua tổng bất khả thi. Thay vào đó, họ chọn một chiến lược chính trị sắc hồng, tập trung vào các nút chiến lược của Quốc hội. Mục tiêu chính của Đảng Mỹ là 2 đến 3 ghế trong Thượng viện tại các bang có tỷ lệ cử tri độc lập cao như Arizona, Georgia, nơi giới trẻ và người trung lập chiếm ưu thế, và 8 đến 10 ghế Hạ viện ở các khu vực công nghệ cao và đô thị mới, nơi thế hệ Z và Gen Alpha là lực lượng quyết định. Điểm đặc biệt, American Party không chạy theo các nhóm truyền thống hướng tới cử tri mệt mỏi, những kẻ chán ghét cả Cộng hòa và Dân chủ, nhưng vẫn muốn làm chủ công nghệ, minh bạch AI và tự do tài chính. Theo Financial Times, Merz không cần kiểm soát Quốc hội, ông chỉ cần trở thành lực lượng có ảnh hưởng. Nếu Đảng Mỹ kiểm soát 10 ghế ở Hạ viện, đó sẽ là khóa ngắt điện của cả hai đảng lớn. FT 2025. Giới phân tích gọi đây là mô hình đòn bẩy song song, không cần sử dụng số đông, chỉ cần cắm cờ tại điểm nút, đủ để ngăn hoặc thông qua bất kỳ đạo luật nào, đặc biệt liên quan đến AI, giám sát công nghệ, quốc phòng và dữ liệu. Trong bối cảnh Quốc hội Mỹ đang chia rẽ, tam giác quyền lực Trump, Dân chủ, Merz có thể trở thành điểm chính trị lớn nhất từ sau cuộc bầu cử năm 2020. Nếu một cá nhân hay một đảng không tranh cử, không phát động tranh cử đại chúng, mà vẫn đủ khả năng kiểm soát nhịp điệu chính sách thông qua 10 chiếc ghế đúng chỗ, thì câu hỏi đặt ra là đảng nào đang thực sự lãnh đạo nước Mỹ? Nếu một người không cần tranh cử, không cần tuân thệ, nhưng vẫn được điều khiển Quốc hội, dư luận và chính sách và làm giảm trật tự chính trị hai cực vốn đã thống trị nước Mỹ gần 170 năm. Kịch bản 1. American Party chia phiếu GOP, ai hưởng lợi? Trong khi Đảng Cộng Hòa đang tận lực tái sử dụng Quốc hội, thì một cú sẻ bất ngờ xuất hiện bên trong Elon Musk và American Party. Không cần tranh cử, không cần sử dụng đa số, chỉ cần 5 đến 10% phiếu bầu trung dung, Musk có thể tạo ra chiến lược của vòng tròn Trump. Câu hỏi lớn đặt ra, xử lý một số ứng viên tổng thống có thể khiến Đảng Dân Chủ giành chiến thắng mà không cần bỏ phiếu. Bối cảnh chia phiếu khi tam giác chính trị xuất hiện. Cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ năm 2026 tại Mỹ được dự báo sẽ không còn theo logic lưỡng đảng truyền thống. Lần đầu tiên kể từ năm 1854, thời điểm hình thành cấu trúc lưỡng cực giữa Đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ, một thế lực thứ ba mang màu sắc công nghệ và trung dung chính trị đã chính thức bước vào cuộc chơi, Đảng Mỹ do Elon Musk hậu thuẫn. Nhưng Musk không tranh cử, không giữ chức vụ trong bầu cử, song tỷ phú giàu nhất nhì thế giới tuyên bố sẽ tài trợ, định hướng chính sách và truyền thông cho một số ứng cử viên độc lập tại các bang, sau đó như Arizona, Georgia và Wisconsin. Theo Business Insider, đây là chiến lược gián tiếp kiểm soát tình hình Quốc hội mà không cần tranh cử tổng thống. Theo Reuters, sự xuất hiện của Đảng Mỹ gây ra hiệu ứng phân khúc rõ ràng trong nội bộ cử tri bảo thủ, đặc biệt là nhóm trí thức công nghệ, kỹ sư trẻ và các nhà đầu tư theo chủ nghĩa thị trường tự do, những người từng là khối xám yên tĩnh, ủng hộ Trump trong các cuộc bầu cử trước đây. Đảng Dân Chủ, trong khi đó, vẫn duy trì mức độ trung thành cao từ truyền thống bầu cử tri và đang tìm cách tận dụng sự phân cực trong nội bộ đối phương để giành lại lợi ích tại lưỡng viện. Một cuộc chia phiếu ngầm diễn ra sớm hơn dự tính. Theo khảo sát toàn quốc do Business Insider công bố vào tháng 6 năm 2025, 63% cử tri Mỹ trình bày mong muốn có thêm một số chính trị gia để phá vỡ thế bế tắc giữa hai hệ thống truyền thông lâu nay. Tuy nhiên, số lượng người ủng hộ lại giảm mạnh và chỉ còn 11 đến 25% khi đảng thứ ba do Elon Musk hậu thuẫn xuất hiện. Đó là vì Musk, người được đánh giá là khó mong đợi, thiếu ổn định trong chính sách và thông điệp công việc. Dữ liệu giả lập từ The Daily Beast và New York Post cho thấy, nếu American Party hiện diện ở khoảng 12 bang, mô hình phân tích bầu cử cho kết quả như sau. Đảng Cộng Hòa GOP giảm từ 48% xuống 41%, Đảng Dân Chủ DNC tăng 43% đến 45%. Đảng Mỹ đạt từ 5 đến 7%, chủ yếu hút từ khối cử tri tự ủng hộ GOP. Cụ thể, 3 nhóm chính đang chuyển đổi. Cử tri trẻ tuổi 18 đến 35 tuổi, đặc biệt là nhóm Gen Z, có xu hướng bài cực hữu và ủng hộ tự do số.
giới kỹ sư lập trình viên startup vốn thân Musk nhưng không cảm tình với Trump. Doanh nhân Trung Dung từng được GOP chinh phục nhờ chính sách thuế, nay phản ứng với chủ nghĩa dân túy nhưng vẫn không tin tưởng dân chủ. Dữ liệu được tìm thấy, Đảng Mỹ chưa thể giành chiến thắng nhưng lại đủ khả năng kéo GOP rớt xuống, tạo lợi ích gián tiếp cho Đảng Dân Chủ. Elon Musk không cần thắng, ông chỉ cần khiến người khác thua, và nếu chỉ cần 5-7% khối cử tri xám bỏ GOP, cán cân quyền lực tại Thượng viện và Hạ viện có thể dồn về một phía. Hiệu ứng chuỗi giai đoạn 2026-2028 sẽ ra sao? Sự xuất hiện của Đảng Mỹ, dù không tranh cử Tổng thống, có thể tạo ra một phản ứng phân cực trong nội bộ Đảng Cộng hòa GOP. Cụ thể, Donald Trump đánh mất khối xám công nghệ, bao gồm cử tri trẻ, các kỹ sư công nghệ, doanh nhân trung dung và tầng lớp startup từng hỗ trợ MAGA vì quan điểm kiểm duyệt và thân doanh nghiệp. Đảng Dân Chủ xây dựng khối cử tri đô thị, đa sắc tộc và nữ giới, vốn là thế mạnh truyền thông, nhưng nay lại có thể mang lại lợi ích cho sự gián tiếp từ phân khúc của GOP. Nếu xu hướng này tiếp tục diễn ra, GOP có nguy cơ bị đẩy lùi về cực hữu văn hóa, mất khả năng tiếp cận khối cử tri trung lập quốc gia và giảm sức hấp dẫn ở các bang như Arizona, Georgia, Pennsylvania. Các chuyên gia như Lee Russman của Vox và Francis Fukuyama đồng loạt chỉ ra một nghịch lý chính trị mới. Sự trỗi dậy của chủ nghĩa trung dung do một cá nhân công nghệ dẫn dắt như Elon Musk có thể phá vỡ hai cực quyền lực truyền thống, nhưng không tạo ra một trật tự ổn định thay thế. Hệ thống dân chủ đại nghị vốn cần định chế, không chỉ đặt một tỷ lệ khó mong. Liệu nước Mỹ đang bước vào một chu kỳ cải cách dân chủ hay chỉ là một giai đoạn chuyển tiếp đầy rủi ro, nơi các cấu trúc chính trị bị phá vỡ mà không ai sẵn sàng xây dựng lại? Elon Musk không cần tranh cử Tổng thống, nhưng vẫn làm công việc cấu trúc quyền lực truyền thông của nước Mỹ. Chỉ với một đảng trung dung và một tập hợp công nghệ xuyên suốt chế độ, ông đang tạo ra hiệu ứng domino, làm phân đoạn Đảng Cộng hòa, chia rẽ khối cử tri bảo thủ và gián tiếp trao lợi thế chiến lược cho Đảng Dân Chủ trong Quốc hội. Nếu một cá nhân chỉ cần nền tảng công nghệ và một chiến lược trung lập cũng có thể điều chỉnh cán cân lưỡng viện, thì nước Mỹ đang bước vào thời kỳ dân chủ kỹ thuật số hay đã khởi động một kỷ nguyên truyền thông hậu công nghệ. Kịch bản 2. American Party giữ các ghế vàng Quốc hội. Elon Musk không tranh cử Tổng thống, ông cũng không cần sử dụng lượng tối đa trong Quốc hội. Nhưng chiến lược của Musk thông qua Đảng Mỹ lại tạo nên toàn bộ bàn cờ chính trị Mỹ rung chuyển. Thay vì lao vào cuộc chiến quyền lực tối cao ở Nhà Trắng, Musk chọn một đường đi ngược chiều, tập trung vào một vài ghế vàng tại Quốc hội. Đủ ít để không được chú ý, nhưng đủ nhiều để trở thành lá phiếu định mệnh. Mục tiêu không phải Nhà Trắng mà là Quốc hội thì chốt. Khi tuyên bố thành lập Đảng Mỹ vào tháng 7 năm 2025, Elon Musk lập tức khẳng định ông không có ý định chạy đua ở Nhà Trắng. Tuy nhiên, theo các nhà khảo sát từ The New Yorker và Business Insider, đây không phải là một hành động trung lập mà là một bước đi chiến thuật nhằm tái thiết lập cách thức vận hành quyền lực tại Mỹ. Thay vì đối đầu trực tiếp ở cấp tổng thống, ngân sách tốn kém, dễ bị đánh bại bởi hệ thống hai vòng đua, Musk đến đòn bẩy lập pháp, trang bị lĩnh vực sau đó dành trong Quốc hội để trở thành năng lượng phân xử lý. Theo The New Yorker và Politico, chiến lược của Đảng Mỹ không đạt tới đỉnh cao quyền lực hành pháp mà tập trung vào các điểm then chốt của quyền lực lập pháp. 2-3 ghế tại Quốc hội ở các bang như Arizona, Georgia, nơi thường xuyên quyết định cán cân quyền lực tại Quốc hội. 8-10 ghế tại Hạ viện, tại các quận có cử tri công nghệ cao, trung dung chính trị và thế hệ Gen Z, nhóm vốn không còn mặn mà với cả hai khối lớn. Đây là những nơi GOP Cộng hòa đang giành được nút, và nơi Dân Chủ được xem là xa trái thực tế công nghệ. American Party chen vào đúng khe nứt lòng tin, tạo ra khả năng một chút mà không cần phải có chiến dịch toàn quốc. Theo phân tích của The New Yorker, nếu Đảng Mỹ giành chiến thắng từ 5-10 ghế tại Hạ viện và Thượng viện, thì đảng này có thể trở thành thành viên. Kingmaker, phe phân xử khi hai chính thể không đạt được thế đa số tuyệt đối. Breaker, phe có thể chặn các đạo luật nếu không đáp ứng quan điểm trung dung công nghệ. Gatekeeper, lực lượng buộc các đạo luật về AI tự làm dữ liệu bảo mật nền tảng với tiêu chuẩn phi kiểm duyệt. Nói cách khác, Đảng Mỹ không cần thắng lớn,
chỉ cần chốt quyền lực đúng điểm là đủ để chiến đấu cả Cộng hòa và Dân chủ phải chơi theo luật của Musk. Chuyên gia như Lee Roseman của Vox gọi đây là hiện tượng đường chính trị nơi một thế lực không theo quy chuẩn dân cử vẫn có thể kiểm soát dòng chính sách thông qua hạ tầng dữ liệu, mạng xã hội và khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến hành vi cử tri qua các thuật toán. Nếu quyền lực không đến từ lá phiếu tổng thống mà đến từ thuật toán định hình dư luận và chiến lược quốc hội, thì cấu trúc dân chủ Mỹ đang bước sang một thời kỳ không ai xác định được. Liệu một vùng không có tổng thống, không có cử tri trung thành lâu dài, nhưng có công nghệ, dữ liệu và mạng lưới truyền thông riêng biệt có thể trở thành thế lực chính trị mới? Và nếu Elon Musk thực sự định hình quốc hội bằng AI chứ không dùng tranh cử, thì đâu là giới hạn mới của chính trị hậu dân cử? Trở thành phe Kingmaker trong quốc hội đang chia rẽ. Dù không tranh cử tổng thống, Elon Musk và Đảng Mỹ vẫn hướng tới một đòn đánh chiến lược, nắm giữ một nhóm nhỏ nhưng sau đó chốt các ghế quốc hội để trở thành Kingmaker, người cầm chìa khóa cho mọi quyết định. Trong bối cảnh chính trường Mỹ đang chia rẽ sâu sắc, không có đủ sức sử dụng số lượng tuyệt đối, Thượng viện cần 51 trên 100 ghế để kiểm soát, nhưng Đảng Cộng hòa và Đảng Dân chủ đều loanh quanh xung quanh khoảng 48 đến 49 ghế. Hạ viện cần 218 trên 435 ghế, trong khi các cuộc bầu cử phụ gần đây cho thấy con số trên ngày càng thu hẹp. Trong bối cảnh đó, chỉ cần 5 đến 7 ghế trung lập thuộc Đảng Mỹ có quyền quyết định hướng đi của các đạo luật lớn, từ ngân sách liên bang, giám sát AI cho đến luật an ninh quốc gia hay chính sách xã hội. Theo Wikipedia và phân tích từ Trung tâm Chính trị UVA, đây là mô hình tối thiểu số phủ quyết. Phủ quyết thiểu số, nơi một khối nhỏ nhưng thống nhất có thể ngăn chặn hoặc xoay toàn bộ tiến trình nghị quyết quốc gia. Chuyên gia chính trị học Lee Roseman Vox cảnh báo, trong hệ thống 2 tuần đang bị suy yếu, một tuần thứ 3 không cần thắng lớn, họ chỉ cần thắng đúng phòng để biến mình thành nơi mà tất cả phải tìm đến. Mô hình thiểu số điều tiết đa số, quyền lực kiểu mới. Theo phân tích chuyên sâu của The New Yorker và Brookings Institution, nếu American Party, đảng chính trị mới do Elon Musk hậu thuẫn, giành được chỉ từ 5 đến 10 ghế tại Hạ viện và Thượng viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ 2026, thế trận quyền lực tại Quốc hội Mỹ có thể bước vào một giai đoạn hoàn toàn khác. Dù không chiếm đa số tuyệt đối, nhóm thiểu số này có thể trở thành bộ chia quyền lực, power broker, trong một quốc hội đang chia rẽ sâu sắc. Mô hình vận hành theo 3 cấp vai trò. Kingmaker, phe quyết định thế cờ. Khi cả Đảng Cộng hòa GOP lẫn Đảng Dân chủ không đạt đủ 51 ghế ở Thượng viện hoặc 218 ghế tại Hạ viện, thì chỉ một vài lá phiếu của American Party có thể quyết định việc thông qua hay bác bỏ các dự luật quan trọng như ngân sách, quốc phòng hoặc quy định AI. Breaker, người chặn luật. Theo chuyên gia Lee Roseman Vox, nếu American Party giữ lập trường cứng rắn về tự do công nghệ và phản kiểm duyệt, họ có thể dùng quyền phủ quyết thiểu số để ngăn các đạo luật đi ngược lại quan điểm này, kể cả khi đa số quốc hội đồng thuận. Gatekeeper, người gác cửa các chính sách công nghệ. Các đạo luật liên quan đến dữ liệu người dùng, trí tuệ nhân tạo, mạng xã hội và kiểm duyệt nội dung sẽ khó có thể được thông qua nếu không được sự đồng ý từ khối nghị sĩ trung dung công nghệ của American Party. Theo Politico, điều này đồng nghĩa Elon Musk, dù không có ghế trong quốc hội, có thể định hình luật chơi bằng sức ép từ phía sau. American Party không cần thắng lớn, họ chỉ cần đặt trọng lượng chính trị đúng điểm rơi để biến thiểu số thành ưu thế mặc định. Đây là mô hình thiểu số điều tiết đa số, Minority as Mediator, vốn hiếm gặp trong chính trị Mỹ hiện đại, nhưng đang trở thành xu hướng trong bối cảnh lòng tin vào hai đảng lớn suy giảm sâu rộng. Liệu đây là sự trỗi dậy của một thế lực cân bằng cần thiết hay là dấu hiệu cho thấy hệ thống dân chủ Mỹ đang bước vào giai đoạn phụ thuộc vào những cái tên không nằm trong lá phiếu tổng thống? Lưỡng đảng phải điều chỉnh vì một thế lực phi truyền thống. Khi một đảng không có ứng viên tổng thống, không có truyền thống chính trị lâu đời và không hoạt động theo mô hình địa phương, tiểu bang, liên bang thông thường, nhưng vẫn có thể buộc hai chính đảng lớn của Mỹ phải đàm phán, nhượng bộ và điều chỉnh chính sách. Đó là một cơn địa chấn về cơ cấu quyền lực. Theo chuyên gia Lee Roseman Vox, hiện tượng này là dạng chính trị đường vòng, bypass politics, khi quyền lực không đến trực tiếp từ lá phiếu mà thông qua các cơ chế trung gian như thuật toán định hình dư luận, recommendation engine, trên nền tảng như XAI Starling.
nắm giữ hạ tầng kỹ thuật then chốt, truyền thông số, dữ liệu công dân, mạng lưới thông tin quốc phòng, gây ảnh hưởng tới hành vi cử tri qua AI mô hình hóa, đặc biệt trong nhóm cử tri trẻ, doanh nhân công nghệ và tầng lớp trung lưu độc lập. Politico cảnh báo, khi một thực thể như American Party hậu thuẫn bởi Elon Musk kiểm soát các điểm chốt của Quốc hội, dù chỉ bằng vài ghế, họ có thể tạo ra các điểm nút kiểm duyệt chính sách ngầm. Đây là vùng xám nơi một cá nhân không bị ràng buộc bởi nhiệm kỳ, quy trình bầu cử hay trách nhiệm đảng phái, lại có khả năng định hình luật pháp quốc gia. Nếu quyền lực không còn đến từ lá phiếu tổng thống, mà từ các công cụ điều hướng dư luận và những điểm rơi chiến lược trong Quốc hội, thì liệu nước Mỹ có đang bước vào một kỷ nguyên dân chủ, không còn định nghĩa bằng truyền thống, mà bằng hạ tầng và thuật toán? Hay nói cách khác, sự im lặng của AI đôi khi tạo ra hiệu lực chính trị mạnh hơn bất kỳ diễn văn tranh cử nào. Liệu một đảng không có ứng cử viên tổng thống, không có cử tri trung thành lâu dài, không trải qua tranh luận truyền thống, nhưng lại sở hữu công nghệ, dữ liệu và hệ sinh thái truyền thông riêng, có thể trở thành lực lượng định đoạt hướng đi của cả Quốc hội? Nếu Elon Musk với XAI, Starlink, X và American Party có thể chiếm lĩnh các ghế chiến lược, đồng thời mô hình hóa dư luận qua thuật toán, thì chúng ta đang chứng kiến điều gì? Một bước tiến dân chủ nhờ công nghệ? Hay một sự mở đầu của chính trị hậu dân cử, nơi AI và hạ tầng kỹ thuật thay thế tranh luận nghị trường? Và câu hỏi lớn hơn, khi người kiểm soát dòng dữ liệu có thể định hình dòng luật pháp, thì ai còn thực sự kiểm soát nền dân chủ? Hãy đón xem phần tiếp theo trên kênh Young YDM để có câu trả lời. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.